Xin chào anh em, mình lại trở lại với anh em với cái tiết mục trên tay bàn phím cơ. Và hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với anh em cái bàn phím Keychron K8 Pro. Một cái chiếc bàn phím cơ được Keychron quảng cáo đó là nó có khả năng tùy biến tốt, cũng như là nó sẽ là một cái thứ để anh em nhập môn phím cơ, nó tạo ra một cái tiêu chuẩn cho anh em khi chơi phím cơ từ nay về sau. Thì sau đây chi tiết ha. Đó thì đây là cách đóng hộp của Keychron thì rất là quen thuộc, và ở bên ngoài cái hộp này thì anh em sẽ có thể thấy được những cái tính năng cơ bản cũng như là đặc trưng của các bàn phím này, chẳng hạn như nó hỗ trợ firmware WMK nè, có thể map phím qua phần mềm VIA nè, Bluetooth 5.1, screw-in stabilizer, tức là cái stab của các phím dài được vặn vít vào cái plate nè, hot swap là có thể thay switch được, và keycap PPT. Ở trong hộp chúng ta sẽ có sách hướng dẫn sử dụng, anh em nên đọc qua nếu mà anh em lần đầu xài bàn phím Keychron. Một số các cây cáp để thay thế cho anh em xài Mac hay là Windows. Cáp USB-C được bện thừng ở bên ngoài khá là bền. Chúng ta sẽ có một cái bộ tua vít để mà gồm có vít lục giác và một cái vít 4 cạnh thông thường để mà chúng ta có thể mở toàn bộ các bàn phím này ra luôn. Đó, key puller và switch puller. Và cái phiên bản K8 Pro mà mình trên tay cho anh em xem đó là một cái phiên bản full option, tức là chúng ta sẽ có cái phần viền bằng nhôm, hot swap, Bluetooth các thể loại. Nói chung là đây là phiên bản đắt nhất trong cái dòng K8 Pro này. Đó. Về thiết kế thì anh em có thể thấy là cái dòng K8 Pro này nó vẫn mang cái kiểu thiết kế quen thuộc của Keychron, có thể nói là nhìn vào là biết ngay đây là một sản phẩm của Keychron luôn. Nó cũng tương tự như K2, K4, K6, mà trước đây thì mình từng xài K6 và mình thấy rất là quen với thiết kế này. Chỉ có một cái điều mà mình thấy lần này với cái K8 thì Keychron có vẻ như là họ đã hoàn thiện cái bàn phím tốt hơn. Trước đây thì mình xài K6 thì cái phần khung nhôm này nó hơi lỏng lẻo xíu, còn bây giờ thì mọi thứ được làm khít hơn và chắc chắn hơn rất là nhiều. Chiếc bàn phím này thì có phần vỏ ở bên trong thì vẫn là phần vỏ nhựa, nhưng mà trọng lượng của nó, riêng cái phiên bản có cái khung nhôm này á, thì nó vào khoảng là 1,1 kg, nó khá là nặng. Nó khá là nặng và đầm. Thì cái trọng lượng này thì khi chúng ta để phím lên mặt bàn thì nó cũng êm hơn, nó đầm hơn và nó khó xê dịch hơn. Đó. Mặt sau thì nó có thể thấy là những cái phít cao su cùng với là hai cái chân trống và chân trống kép. Mỗi cái chân trống thì sẽ cho những cái góc nghiêng khác nhau, nhỏ thì 6 độ, lớn thì 9 độ. Nó tùy vào cái sở thích, cái độ nghiêng tay của anh em, thấy cái nào thuận lợi chúng ta xài thôi. Đó, ở bên cạnh trái này thì chúng ta sẽ có cái cổng USB-C để mà dùng ở chế độ có dây, cũng như là sạc lại pin 4000 mAh ở bên trong cái bàn phím này. Hai cái phím để mà một cái phím bên trái, tức là cái phím chuyển đổi cái layout nhanh giữa Windows và Mac, cũng như là cái phím để mà bật chuyển chế độ là kết nối có dây hay là Bluetooth. Đó, rất là quen thuộc. Thì cái điểm mà khiến cái chiếc K8 Pro này nó khác biệt so với những cái bàn phím Keychron trước đây mà mình đã từng trên tay cho anh em xem, đó là cái vẻ ngoài của nó, và cụ thể hơn đó là cái bộ keycap này. Thì trên K8 cũng như là một số cái dòng bàn phím gần đây thì mình thấy Keychron bắt đầu người ta đầu tư vào keycap, và hãng cũng đã bắt đầu bán những cái set keycap theo cái profile kiểu như cái bàn phím K8 này. Đây là một cái profile OSA, đó thì nó thấp hơn SA, nhưng mà cá nhân mình thì mình thích cái kiểu profile này, nó không quá cao, và nó cái phần viền của các cái keycap này nè, nó bo cong nhiều hơn và nó ôm cái ngón tay nhiều hơn. Thì Keychron hãng đã nói là hãng muốn tập trung vào cái trải nghiệm gõ trên bàn phím này, nên là cái việc mà đổi từ cái profile kiểu OEM truyền thống sang profile OSA là một cái quyết định mình thấy rất là hay, và cũng như là nó mang lại cái vẻ ngoài khác biệt cũng như là cái giá trị cho cái bàn phím. Thì cái cây cáp này cũng là một cái cây cáp được làm bằng nhựa PPT double shot, tức là những ký tự này là một cái lớp nhựa khác chứ không phải là cái ký tự được in, thành ra là nó sẽ đảm bảo là anh em có xài bao lâu đi nữa thì nó cũng sẽ không bị bay cái chữ trên bàn phím này. Và dĩ nhiên thì PPT thì nó cũng có cái khả năng chống bám mồ hôi tốt hơn. Đó, và nó khiến cái bàn phím của anh em khi mà anh em gõ nhiều, xài nhiều hàng ngày thì trông nó vẫn sạch sẽ hơn so với cái chất liệu ABS. Màu sắc thì mình thấy Keychron có hai cái kiểu phối màu cho cái phiên bản K8 này với cái bộ keycap mặc định. Thứ nhất là các cái phím ở giữa màu sáng hơn, và các phím xung quanh, các phím chức năng xung quanh thì màu tối hơn. Còn đây là phiên bản các cái phím alphabet, phím chính thì nó màu đen và các phím xung quanh màu xám. Và dĩ nhiên thì Keychron cũng dùng cái nút phím Enter và phím Escape này có màu cam, là cái màu để nhận dạng cái thương hiệu Keychron. Đó, về layout thì cũng không có gì quá đặc biệt trên cái bàn phím K8 này, nó vẫn theo một cái layout tiêu chuẩn của những cái bàn phím
T-Color. Đó thì chúng ta sẽ có hàng phím FN ở phía trên, cùng sẽ tích hợp thêm một số tính năng dành cho Mac với cái vị trí nó tương tự như là bàn phím trên MacBook hay là Magic Keyboard. Đó, phía trên này thì có thêm một số cái phím mà được Keychron thiết kế, chẳng hạn như phím bật trợ lý, là phím screenshot và cả phím chỉnh đèn RGB cho bàn phím này. Thì ngoài cái keycap mang lại một cái trải nghiệm gõ tốt hơn trên một cái bàn phím, thì các hãng làm phím cơ bây giờ người ta đã bắt đầu đầu tư nhiều hơn về những cái chi tiết ở bên trong bàn phím. Chẳng hạn như khi mà anh em mua cái bàn phím cơ thông thường về, nó cơ bản thôi, thì anh em sẽ cần phải lót thêm foam ở trong cái ruột phím này cho cái phím nó đặc hơn, nó tiêu âm nè, hay là lót thêm foam ở giữa cái phần mạch PCB và cái plate nè. Đó, cũng như là anh em khó tính hơn thì có thể lót thêm cả phim ở giữa cái housing của cái switch, cũng như là cái mặt tiếp xúc giữa switch và cái plate nữa. Thành ra là cái thú chơi cái phím cơ thì nó cũng rất là đa dạng. Thì về cơ bản bây giờ mình thấy các hãng thì người ta đã bắt đầu áp dụng những cái phương pháp sau. Thứ nhất là làm cho cái phím nó đặc hơn. Thì trên cái bàn phím này mình gõ cho anh em nghe ha, thì dù là nó khá là dày nhưng mà cái phần ruột ở bên trong này đã được làm đặc. Và cái cách mà Keychron người ta làm đó là người ta dùng một cái lớp pad silicon. Thì đây là một cái vật liệu mà mình thấy nhiều hãng phím cơ khác cũng đang sử dụng. Đó là chúng ta sẽ có một cái lớp silicon nó lấp đầy cái khoảng trống ở bên trong cái phần vỏ phím này. Đó thì silicon là một cái chất liệu nó cũng mềm, nó dẻo, và nó cũng phần nào nó tiêu âm được, và nó cũng mang lại cái độ nặng, độ đầm cho cái bàn phím này. Đó thì giữa cái phần PCB và cái mạch PCB và cái plate cũng có một cái lớp foam để mà tiêu âm. Đó, và chúng ta sẽ có switch và lên cái cáp. Thì như vậy là phần lớn những cái âm thanh mà không đáng có trên bàn phím cơ nó đã được triệt tiêu. Dĩ nhiên thì nếu anh em khó tính hơn thì có thể nghiên cứu, có thể làm lót thêm những cái vật liệu chẳng hạn như là phim như mình đã nói. Nhưng mà về cơ bản, nếu mà anh em là một người mới xài phím cơ, hay là biết đã từng có xài qua những phím cơ bình thường phổ thông giá rẻ rồi, thì chuyển qua K8 nó mang lại một cái trải nghiệm nó phù hợp, nó không có bị ọp ẹp, nó không có bị quá lạo xạo khi chúng ta gõ, ít nhất là với cái thiết lập mặc định này. Đó thì ngoài cái việc lót những cái vật liệu để mà tiêu âm, thì trên K8 mình còn thấy Keychron cũng đã áp dụng những cái thứ mới. Thứ nhất là cái stop là cái dạng screw-in, tức là nó có vít để bắt vào cái plate luôn, thay vì là gá lên cái mặt plate bằng cái ngàm như là kiểu stop thiết kế tiêu chuẩn hồi xưa đến giờ. Thì đây cũng là một cái xu hướng thiết kế mới cho những cái bàn phím cơ, đó là stop. Thì khi chúng ta bạn vít vào cái plate thì nó sẽ giảm đi cái chuyển động của cái stop khi chúng ta gõ, giảm đi cái sự rung lắc, và nó khiến cho cái stop ổn định hơn, cũng như là nó triệt tiêu đi phần nào đó những cái âm thanh khi mà chúng ta gõ những cái phím dài. Thì cái stop nó có cái độ hở với cái plate thì nó sẽ chạm xuống cái plate và nó gây ra những cái tiếng nó không hay. Và các cái phím dài trên cái bàn phím K8 Pro này thì như là Shift nè, Backspace nè, Enter, Shift trái Shift phải, và cái nút Space này nó cũng đã được đều dùng cái stop dạng screw-in. Thành ra là cái độ ổn định và cân bằng của stop cũng như là cái âm thanh mình thấy cũng khá là hay. Đây mình sẽ gõ cho anh em nghe thử về cái tiếng thốc của cái phím Space. Đó. Nó âm thanh khá là đồng đều ở mọi cái vị trí trên cái phím Space này. Đó, thì về cơ bản hồi xưa khi mà anh em mua một phím cơ về, anh em muốn có được những âm thanh hay, thì ngoài cái việc anh em đổi cái bộ keycap của nó đi, thì anh em còn phải nghiên cứu về cái stop, cái chân stem của stop, và cũng như là cái thanh stop cũng đã được lúp rồi. Thành ra là cảm giác gõ rất là mượt, nó không có nhiều cái tiếng lạo xạo. Mình thấy cái nút Shift này là nghe cái tiếng đã nhất này. Enter nó hơi lạo xạo tí, nhưng mà Space ok. Đó thì hồi xưa mà để mà có được những cái âm thanh nó đúng chuẩn theo kiểu mà bằng phím cơ cao cấp, thì anh em sẽ cần phải tùy biến lại khá nhiều, đặc biệt là chăm chút cho cái phần stop và lót, cũng như là bôi mở các thể loại. Mà bây giờ thì với một cái bàn phím mà dạng phổ thông bán rộng rãi thị trường mà được làm kỹ như vậy, thì mình thấy Keychron đang đi đúng hướng và đúng cái đối tượng, đúng với những gì mà người dùng đang nhắm tới. Ngoài stop ra thì cái lựa chọn switch trên cái bàn phím này mình thấy cũng khá là hay. Trên cái dòng K8 Pro thì Keychron có 3 cái tùy chọn switch. Dòng Keychron G Pro, đây là một cái dòng switch cải tiến của Keychron, thì nó cũng có 3 màu là đỏ, xanh, dương và màu nâu, và tương ứng với lại linear rồi clicky và tactile.
Thì cái phiên bản mình đang xài đây là cái phiên bản Red 45GB Linear. Thì cá nhân mình thì mình vẫn thích những cái switch linear và switch tactile hơn, bởi vì click key thì bây giờ nó hơi bị ồn ào quá, và cái nhu cầu tiếng click nó không còn nữa. Mình chỉ thích những cái phản hồi xúc giác và cái switch có độ mượt cao hơn. Thì cái dòng Gateron G Pro này thì nó rất là mượt, bởi vì nó được lắp sẵn, và cái stem cũng như là cái housing của cái bàn phím của cái switch đó, nó đã được đúc chính xác hơn. Từ đó thì nó khiến cho cái stem nó không bị làm quá nhỏ đi. Những cái dòng Gateron trước thì hãng làm cái stem nó hơi nhỏ hơn để mà nó tạo ra cái độ mượt, nó không có phải gọi là tiếp xúc nhiều với lại cái thanh trượt ở bên trong cái housing, để mà nó khiến cho cái switch nó mượt hơn, mà cũng gây ra một tình trạng là cái switch nó bị lắc, cái stem nó bị lắc. Còn bây giờ thì cái stem nó khít hơn và nó ít lắc hơn, ít rơ hơn rất là nhiều so với những cái dòng switch Gateron đời đầu đó. Thì với mình nghĩ nếu mà anh em thích gõ mà anh em thích chơi game nữa thì dòng Red hoặc là dòng Brown là hợp lý. Còn nếu anh em thích ồn ào thì cứ chọn cái phiên bản Blue đó. Đây mình gõ sơ sơ cho anh em nghe về tiếng ha. Và dĩ nhiên thì cái bàn phím này cũng có tính năng hot swap, với cái thiết kế plate 5 pin thì anh em có thể dùng những cái loại switch 5 pin hay 3 pin trên cái bàn phím này đều được. Đó thì mình vẫn thích những cái switch 5 pin hơn, bởi vì với 5 chân thì nó sẽ bám chắc chắn hơn trên cái plate, ít rung hơn. Cái tính năng tùy biến thì anh em thấy đó, cái bàn phím này thì hầu như cho chúng ta chế được khá là nhiều thứ. Stop dạng screw-in thì chúng ta có thể thay bằng những cái bộ stop tương tự của Cherry, những cái bộ trong suốt transparent của Cherry hay là của Durock này, của Zil nè, đó rất là nhiều hãng. Switch thì là hot swap rồi, nên là chơi switch thoải mái. Cây cáp cũng vậy, cây cáp OSA này mình thấy cái profile này khá lý tưởng để mà xài trên cái bàn phím K8 này. Nhưng mà những anh em mà thích những cái profile khác như SA hay là những cái profile lạ khác thì vẫn có thể chơi được trên bàn phím này, bởi vì cái layout nó không có quá đặc biệt, nó vẫn rất là tiêu chuẩn. Thì như mình đã nói thì cái bàn phím này cũng có hỗ trợ đèn RGB và là LED, là dạng LED dán trên mặt luôn, sao phase, tức là LED sẽ nằm bên dưới, nó sẽ phát ra cái ánh sáng nó dịu mắt và nó rõ ràng ở cái hướng mà chúng ta quan sát đó. Còn nếu mà cái LED mà nó nằm cái hướng lên trên hầu hết các bàn phím bình thường thì anh em sẽ thấy là nếu chúng ta sử dụng với những cái bộ cây cáp mà nó không xuyên LED thì ánh sáng nó hơi bị tù mù đó. Thì đây là lý do mà Gateron đã áp dụng cái thiết kế LED quay xuống dưới để mà khiến cho cái ánh sáng nó phát ra đều hơn và rõ ràng hơn đó. Thì vẫn có một cái nút riêng để chúng ta có thể chỉnh đèn đó. Và anh em nếu mà muốn chỉnh thêm những hiệu ứng thì anh em có thể dùng cái phần mềm VR. Thì như mình đã nói ở đầu video thì cái bàn phím này cũng là một cái bàn phím, một trong những cái bàn phím đầu tiên của Gateron, nó hỗ trợ cái firmware WMK cũng như là cái phần mềm VR. Thì mình thì ít xài những cái phần mềm đó, bởi vì cái nhu cầu của mình về cái chuyện map key nó hầu như không có. Tuy nhiên thì nếu mà anh em có cái nhu cầu cao hơn, chẳng hạn như anh em muốn thực hiện một loạt những cái thao tác khi mà nhấn một phím là macro hay là anh em muốn map lại những cái phím nào đó theo cái nhu cầu riêng, thì anh em có thể cài cái phần mềm VR và chúng ta có thể map nó rất là đơn giản, bởi vì cái giao diện của VR nó cũng dễ xài đó. Và dĩ nhiên có thể tùy biến được cả cái đèn trên cái bàn phím này luôn đó, nếu anh em thích. Mình đã xài cái bàn phím K8 Pro này trong khoảng 3 ngày và mình thấy cái trải nghiệm của mình đối với cái K8 Pro này nó khá là ấn tượng. Bởi vì nếu mà xét về một cái bàn phím mà bán phổ thông mà chúng ta đem về mở ra xài ngay thì nó đáp ứng được hầu hết những cái yêu cầu của mình đối với một cái bàn phím cơ ngày nay. Đó là về cái bộ cái cáp nè, rồi cả cái loại switch nè, cả cái chất lượng hoàn thiện nè, và cái việc mà Gateron đã lót tiêu âm ở bên trong, cũng như là đã đầu tư vào cái stop và chọn cái loại switch phù hợp, để mình thấy nó khá là lý tưởng đối với những cái người mà không có nhu cầu quá cao về cái bàn phím cơ, cũng như những anh em mà mới chơi bàn phím cơ hay là biết và muốn một cái bàn phím cơ nó có cái trải nghiệm tốt, thì anh em K8 Pro là một cái lựa chọn khá là hay đó. Thì hiện tại thì mình thấy kia bên Silicon Z người ta đã bán ra cái dòng bàn phím này với hai cái phiên bản. Cái phiên bản mà mình trên tay cho anh em xem là cái phiên bản có viền nhôm nè, rồi đèn RGB nè, hot swap nè, thì giá nó vào khoảng 2,6 triệu đó. Còn cái phiên bản rẻ hơn là cái phiên bản không có viền nhôm, chỉ có cái phần vỏ nhựa thôi, LED đơn sắc
và cũng có hot swap luôn thì giá khoảng 2,3 triệu. Thì mình thấy cái mức giá này cũng không có quá đắt và cũng dễ tiếp cận đối với một cái chiếc bàn phím cơ mà được chăm chút, được đầu tư khá là tốt như là cái K8 Pro này. Và anh em nghĩ sao về cái bàn phím này thì comment trong video ha. Và mình sẽ gặp lại anh em trong những video tiếp theo.